chào mọi người, chào mừng các bạn quay trở lại với Ăn Gì ở Đức. Hôm nay chúng mình đã có mặt ở Berlin để review một quán rất là mới, đó chính là quán Cháo Mịn. Và ở đây bên cạnh mình có hai chị rất là xinh gái. Chị tên là Thi, đến từ Mỹ, Washington DC, ở Đức được 1 năm và vẫn còn một câu hỏi là ăn gì ở Đức. Xin chào, mình là Khanh và mình đã xuất hiện trên kênh Ăn Gì ở Đức một lần rồi và đây là lần thứ hai. Rất vui được trở lại cùng với Lương và chị Thi để review quán cháo mịn ngày hôm nay. Đây là một quán mà chuyên về cháo đầu tiên ở Berlin. Lần đầu tiên chị nghe, chị ăn cháo nhưng mà lần đầu tiên chị nghe tên cháo mịn chị chưa biết nó là mịn là như thế nào. Cháo mịn ở đây được xuất phát từ đặc sản cháo sườn của người Hà Nội. Khác với những loại cháo khác được nấu trực tiếp với gạo nếp, cháo sườn ở đây thì cũng có cách nấu riêng. Gạo thì được xay nhuyễn với cả nước, khi nấu thì sẽ thành một loại cháo có màu trắng đục, sền sệt, mịn như bột và rất dễ ăn. Chữ mịn là như vậy. Chữ mịn là như vậy đó. Để các bạn chờ đợi lâu nữa, chúng mình cùng bắt đầu nhé. Let's go. Ta-da! Đồ ăn đã ra rồi mọi người ơi, và một bàn tràn ngập đồ ăn luôn. Để bắt đầu thì chúng mình sẽ lướt qua xem hôm nay chúng mình có những gì ở đây nhé. Bên mình có một dĩa hải sản có tôm và mực nè, cá diêu hồng nè, bò lá lốt với cả là nem chay. Còn đây là một tô cháo mịn riêng để mình ăn Đặc biệt riêng. phải không? Đây là món đặc biệt cũng như là tên của quán luôn nha mọi người, Cháo món mịn. cháo mịn. Ở giữa trước mặt mình đây có một nồi lẩu cháo này. Và còn đây là có thịt chim cút, salad với cả avocado. Và đây có một chút để topping ăn với cả cháo. Bên chị đó là hấp dẫn nhất là cái dĩa rau nha. Đặc biệt ăn cháo là phải có Quẩy. bán đậu chiên nè, có cả thịt bò. Đấy là bò Mỹ đấy. Bò Mỹ. Bò Mỹ đấy. Bên Mỹ của chị thì lại muốn ăn bò Đức. Qua đây là muốn bò Mỹ, đúng rồi. Các bạn biết không, ở một quán cháo mịn như thế này thì tất nhiên phải có một cái món đặc trưng đúng không? Thì đó chính là cháo mịn. Đây là món mà có tên của quán luôn á. Cháo mịn là một cái món mà đặc trưng của miền Bắc. Cái này thì hạt gạo sẽ được xay ra xong rồi nấu lên. Bây giờ mình cùng ăn thử nhá, cho nó có quẩy sẵn rồi này. Bên trên có một chút ruốc nữa. Ngoài ra quán còn có thêm một số loại topping để ăn cùng với cháo như là cà dầm ớt chua ngọt, rong biển trứng muối, đu đủ rim ớt, trứng cút hoặc là kim chi. Bây giờ em sẽ ăn thử với cả đu đủ rim ớt này. Cháo ăn một mình thôi, chị có ăn cháo thì rất là ngon. Em thấy là cái vị rất là giống ngày xưa mà em ăn hồi còn bé em hay đi học thì em hay được ăn kiểu quán cháo bên cạnh trường ấy. Rất là giống cái vị luôn đấy. Miền Tây của chị thì cách nấu cháo có khác gì với cách này không? Miền Tây của chị thì có cái lò, người ta rang gạo trước rồi người ta mới nấu, thì cái khi mà nấu trong cái cháo nó sẽ không bị đặc, thì ăn nó cũng rất là ngon. Thường thường là mình nông dân mình ăn với bún, với lòng, với lại giá rất là ngon. Em có thích topping của em không? Chị rất là thích topping trứng muối của chị. Em thấy cái vị của đu đủ này rất là thơm. Rong biển với lại muối vừng rất là thơm. Rất là hợp với cái cháo. Cháo nó có một cái vị kiểu ngọt của xương đúng không? Nhưng mà kết hợp mỗi là từng loại topping khác nhau thì nó tạo ra cái hương vị khác hoàn toàn. Nó rất là bắt chứ không phải là nó chọn ngược lại cái vị của cháo. Sau khi ăn món cháo mịn xong thì hai người thấy như thế nào nhỉ? Ngon. Chị rất thích những cái topping ăn cùng ở đây. Đúng là món signature của quán, cho nên là cái vị rất là đặc biệt. Nếu mà mọi người đến đây thì bắt buộc phải thử cái món đấy nha. Bên này thì chúng mình có nem chay này nha, còn bên này thì có là chả lá lốt. Bây giờ chúng mình sẽ cùng ăn thử xem hai món này như thế nào nha. Rất là giòn. Chay nhưng không giống chay. Nhưng không giống chay đúng không? Chả lá lốt này nó bên trong cái thịt rất là mềm và kiểu hơi chút dai dai nữa. Món này thì chị thấy cũng chị ăn cũng nhiều rồi. Và để mà trước khi bắt đầu với cả món chính thì chúng mình sẽ lướt qua một món nhẹ nhẹ, đó chính là món salad nha mọi người. Đây là món salad này mọi người ơi, cái này thì nhìn rất là Trang trí rất là đẹp. nhìn rất là healthy ấy, kiểu trong này là cũng là vegan luôn. Nó xuất từ dầu mè ấy. Rất là thơm, mùi dầu mè. Cái đậu chiên rất là giòn. Cái này là 100% là vegan nhỉ. Bây giờ chị Thi đang ngoáy cháo để không khiến cho cái cháo bên dưới nó bị cháy cái phần đáy nồi đúng không? Thì như thế nó sẽ bị khét, cái mùi khét của nó và ăn không được ngon. Theo chị được biết ấy, thì nước dùng này sẽ là được ninh từ xương. Đúng rồi. Tầm rất là nhiều tiếng, rất là phải là mất công ấy. Để cho nó ngọt nước, với lại là có cả các lá thảo mộc hả em? Sau khi mà người ta đã ninh với xương lên để cho được cái vị ngọt của cháo nhá, cho trong cái nước dùng này thì sau đó sẽ phải cho thêm cả thảo mộc vào để tạo được cái vị thơm. Ngoài ra thì các bạn thấy không, cái màu nhìn rất là hấp dẫn luôn nha. Một cái đặc biệt đó chính là các bạn phải đặt trước ít nhất là 2 ngày. Thì để quán chuẩn bị cũng rất may là hôm nay đến chúng mình đã báo trước với cả chị chủ quán để chị chủ quán chuẩn bị cho chúng mình một nồi lẩu như thế này. Cháo sôi rồi và bây giờ mình sẽ cùng bỏ đồ vào nha. Đầu tiên thì ở đây chúng mình có là chim cút. Wow, đùi chim cút. Cái này cũng không có khác gì so với lẩu cho lắm, chỉ mỗi tội là thịt chim. Thì thịt chim là hơi lâu một chút thôi, còn lại về cái đồ khác chẳng hạn như là thịt bò này,
Dạ, xong còn hải sản rồi cá là rất là chín nhanh. rất là nhanh. Cho thêm nhiều rau à chị? Em thích ăn rau đấy. Còn em có nên Cho chọn thêm nhiều thịt vào em. Mình rất là thịt luôn. Dì hải sản rất là hấp dẫn luôn ấy các bạn. và đây mình sẽ cho thêm cả cá riêu hồng vào nào. Tươi, rất là tươi đúng không chị? Rất tươi. Cá rất là tươi luôn. Thực ra là cái cháo này đã chín từ trước rồi, nhưng mà nếu mọi người thật sự là muốn ăn nó rất là đặc ấy thì phải đợi đến cuối. Ok, và bây giờ chúng mình đã lấy ra bát rồi đây và để cùng mình ăn thử nha. Mọi người ơi, đừng quên ăn với lại những cái topping ban đầu nha. Đúng là kiểu ninh xương hàng giờ đồng hồ để ra một tô cháo rất là ngọt đúng không? Mà rất là ngọt nha. Rất ngon và rất lạ. Cái mùi thơm đến từ thảo mộc, Có vị lẩu, nói là lẩu cháo là rất là đúng. bởi vì là nó thơm của Nó mấy thơm cả mùi thảo mộc. thảo mộc này, và bên cạnh đó mình có cái cả hải sản nữa, mình có cả thịt chim cút đó, còn có tôm, cá và còn cả rau nữa. Đúng là kiểu lẩu cháo không sai luôn nha mọi người. Ăn chim này thì phải chấm thêm thử cái nước chấm đặc biệt của quán. Thì cái này ở trong này có bột canh này, cộng thêm với cả nước sốt của thảo mộc ấy, rất thơm mùi thảo mộc luôn. Em chấm ăn thử. Mình có thể chấm với thịt bò nữa nha các bạn. Chắc em nghĩ là chấm với cái gì cũng được luôn á. Cái này là để mà ăn cùng với cả lẩu mà. Tôm và mực rất là tươi, nó không phải kiểu loại tôm và mực đông đá ở trong mình mua sẵn trong siêu thị ấy. Thịt chim rất là mềm, thơm. Em thích chim không? Em thấy chim này em rất là thích. Mấy bạn lưu ý là khi ăn thịt chim mình phải bỏ vào trước tất Đúng cả rồi. các những loại khác vì nó Đúng rồi. lâu chín hơn. Trong tô chỉ là có cá, có thịt bò. Cá dưa hồng phải không chị? Cá riêu hồng rất ngon, rất tươi. Không hiểu sao cái nồi lẩu này ăn bất cứ cái gì nó cũng rất là hợp. Rất đáng một lần để thử nha mọi người, ít Nhưng nhất mà- là một lần. Ok, thế còn cho khách mời đặc biệt ngày hôm nay thì chị thấy món ăn và tổng quát chị đánh giá của quán như thế nào nhỉ? Trước hết là chị cảm ơn em và cảm ơn nhóm anh chị ở Đức. Chị rất là hân hạnh là được đi ăn ké. Hôm nay chị đã tìm được một quán ăn mà chị biết là chị sẽ mang chẳng những bạn chị và gia đình chị, cả những người ở chỗ làm sẽ rủ đến đây để Rủ thử đến qua ăn cái thử món một này, lần. tại vì nấu ăn rất là ngon và rất là fresh, healthy, clean. Món signature của quán là món cháo mịn ấy. Cháo mịn, Ăn với đúng. cái topping với cái hộp này nè các bạn. Yeah. Rất là ngon ấy. Còn với món cháo này thì nước lẩu không còn gì để nói luôn. Rất thích. Ok, vậy là chúng mình đã vừa review xong những món ăn đặc sắc nhất của quán cháo mịn rồi. Nếu bạn nào có cơ hội hãy đến đây thử một lần nha. Mình mong là cái video này sẽ giúp đỡ các bạn rất nhiều trong việc tìm những quán ăn ngon cũng như là đồ ăn ngon ở Berlin. Cảm ơn bọn em cho chị một cái surprise rất là hay và một kỷ niệm rất là hay mà chị sẽ nhớ mãi mãi. Chúc các em rất nhiều may mắn trong những video tới cũng như tìm Phát triển những quán cái ăn mới để giúp những người như chị có cơ hội để thưởng thức thực chất của Berlin. Các bạn ơi, đừng quên like, share and subscribe channel Ăn gì ở Đức để không bỏ lỡ những video tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Bye! Bye. Chị có thích ăn chim không? Có, chị thích lắm luôn. Chị thích ăn chim á? Em Chim cũng to thích. nhưng mà chị ăn chim to thôi. Chị thích ăn chim to thôi à?